Có những người phụ nữ luôn mang trên mình nụ cười tươi tắn và một dáng vẻ tưởng chừng như luôn vững vàng vượt qua mọi biến cố. Trong video lần này, Quỳnh Hương muốn giới thiệu đến các bạn một cô gái như vậy. Chị Hương, nhân vật của chúng ta đã có những dấu hiệu lạ kéo dài, khiến sức khỏe giảm sút mà không rõ lý do. Tuy vậy, bằng tinh thần lạc quan, cởi mở của một người công tác lâu năm trong ngành giáo dục mầm non, chị đã tiếp nhận phương pháp điều trị mới thông qua sự dẫn dắt của người quen và đạt được kết quả đáng kinh ngạc. Hãy cùng theo dõi tiếp video để lắng nghe câu chuyện của chị Hương nhé. Em cứ tiếp với bông hoa này ấy. Hoa này được khoe sắc nở đến khi nó hết đời chị ạ. Ủa, chị đang quay làm gì đấy? Chị quay cái này cho phim của Côn Sơn được không? Được. Được đúng không? Thoải mái gì? Nếu mà chị thấy việc này có ích cho cộng đồng chị cứ làm. Lúc mà chồng em biết là lên đây ấy, chồng em chưa từng lên đây không? Chồng em sợ rằng em đi theo Đức Chúa Trời. Ở trong họ nhà em có một cô là có một bạn em họ ấy. Thế là bạn đi về bạn đi bỏ hết đồ phần thờ tổ tiên các thứ đi ấy. Chồng em rất là sợ rằng sẽ kiểu mất em ấy. Rồi em bảo rằng là không thấy có mất làm gì cả. Thầy chỉ bảo là tóm lại là nhưng mà trời không tin. Thế là em lên trước chị ạ. Em lên trước nhưng mà em rất là may mắn rằng là em lên nửa tiếng sau thì trời gọi điện là xem ở đây thế nào ấy. Thế nào trời em bảo luôn là anh đánh lên được không? Anh lên đi, em không cần anh mà. Chồng em ở đây thì chồng em tin rồi. Nếu chồng có nói là Chúa Trời nữa. Thấy thầy có làm gì nguy hiểm cho mình không? Không. Cũng thế rồi vậy Thầy không? còn chẳng sờ vào người. Được thầy sờ vào người là may rồi ấy. Kiểu thầy được thầy bắt tay ấy. Đấy. Thì thầy chỉ nhìn mình thôi và thầy nói chuyện với mình thôi hết rồi. Nói chuyện 5 phút thôi mà người mình khỏe lên. Đấy, nói đến 5 phút đâu chị nhỉ? 2 phút. Em bảo rằng là việc gì qua đã qua rồi ấy. Nếu mà em và anh cảm thấy ở đây nó an toàn và cảm thấy nó được tốt ấy, thì mình ở đây mình nhờ cậy thầy cho mình thì thầy cho phước thì mình ở lại thôi. Chứ chồng em không phán xét. Bình thường anh không phải là người phán xét. Cái gì tốt thì anh phải ở lại nhá. Chứ nếu mà nó không tốt thì anh chủ động anh rời đi rồi. Anh cũng đã nghiên cứu về Phật pháp của Trần Nhân Tông. Anh cũng không tin vào việc là đấy trời thần quỷ Phật ấy. Hãy tin vào bản thân mình phải nỗ lực ấy. Chứ không phải mình chờ Chúa mình cầu ai mình phải nỗ lực từ mình ấy. Ví dụ như là anh ấy thấy rằng là sức khỏe yếu thì phải đi tập thể dục hàng ngày, phải ăn uống không ăn đồ qua đêm chẳng hạn này, không ăn đồ lại này. Nếu em là đồ ăn là nấu xong là ăn hết là phải quán ăn hết, nếu không đổ hết đi, còn đồ ít thôi. Xong nếu mà đói thì phải ăn thêm hạt gì đấy thôi, chứ không ăn đồ lại. Đấy. Nhưng mà sau khi xử lý cho chồng em, chữa bệnh cho chồng em thì chồng em cũng nhận ra là những cái việc mà ngay cả việc mình tập thể dục, ngay cả mình ăn uống đúng thì cũng không hết bệnh. Đúng rồi. Không khỏe được. Đúng rồi. Trời ơi, bệnh là bệnh không ngủ được buổi đêm. Đấy, bây giờ thì nhưng ngày hôm qua, tức là khi mà được chồng nhưng mà thầy hỗ trợ sáng ngày hôm qua đúng không? Chị nhớ không? Sáng hay chiều tối ngày hôm kia gì đấy. Đêm ngày hôm qua trời em có giấc ngủ ngon đầu tiên. Chiều tối trời em khó ngủ lắm. Mà ngủ chỗ lạ này không ngủ được luôn. Mà đây là lần đầu tiên em thấy là trời em ngủ chỗ lạ mà trời em ngủ được nhá. Kể cả có đi resort hay là đi du lịch ấy, không ngủ được. Không ngủ được là không ngủ được thôi, chứ không phải là vì gì cả ấy. Nhưng mà đây là ngủ cái khó. Kiểu như là vợ đẩy xong không thèm dậy ấy. Hôm nay lúc chị dậy xong là em thấy kiểu ở đây ngủ nướng cũng hơi kỳ cục ấy. Thế em đẩy cho em dậy. Hai đứa âm mưu về phòng ngủ tiết nhưng không ngủ được mà thèm lên ngủ ấy. Xong lên đây lại ăn sáng xong lên đây lại ngồi thiền đây. Ngồi thiền xong lại lên thiêu ngủ. Kiểu vậy. Đấy, nói chồng là có chồng liền thấy không? Đấy. Chị em sướng không? Thấy cái giống ở đây có giống nơi Đức Chúa Trời được không? Dạ. Hôm trước vợ Lê em hơi lo lắng cái sợ đến một nơi mà giống như Đức Chúa Trời rồi gì đó, cầu khẩn gì đó, sợ mất vợ đó. Nghe vợ em mới nói đấy, đúng không? Vâng ạ. Lúc đó em nghĩ thế nào mà em nói như này? Thì lâu nay thì em gọi là hay bài trừ chuyện thần tiên ma quỷ các thứ, cho nên là em hơi lo lắng là vợ em đến sẽ gặp môi trường không tốt đấy ạ. Vâng, thì thế thôi ạ. Lo lắng rồi xong rồi em đến nơi thì em thấy thế nào? Vâng, em thấy thì rất là thoải mái, dễ chịu, với cả là môi trường của mình rất là an toàn, an lành. Đấy, thì vợ em thì sức khỏe hồi phục thì em rất là vui ạ. Đây có mê tín dị đoan gì không? Dạ, em không ạ, không thấy điều đấy xảy ra. Dạ. Em cũng ngủ được đúng không? Dạ vâng. Mấy bữa là khó ngủ lắm hả? Dạ. Bây giờ ngủ ngon rồi. Vâng. Đúng. Trong sách thùng rác.
ban đầu thì em đến đây chơi cùng với một người bạn. Anh ấy đã có bố mẹ này, rồi anh ấy này, vợ anh ấy này và con anh ấy đều được thầy hỗ trợ. Thì khi mà đến đây ấy, thì người em đang trong cái tình trạng nó rất là yếu. Tức là chính em cũng cảm thấy là thở nó khó ấy. Xong mệt, xong hay nằm kiểu ngả nghiêng ấy. Ăn không được, ngủ vẫn ngủ được nhưng nó không ngon giấc ấy, nó không sâu. Thế thì khi mà đến đây xong thì thầy nói chuyện, thầy bảo là cần phải được hỗ trợ. Thì sau đó em được hỗ trợ thì mấy ngày đây ăn ở đây thì người em rất là khỏe. Ví dụ như là khi em tới chẳng hạn là mặt em trắng bệch ra, trắng xanh ấy. Nhưng mà bây giờ kiểu sau hơn 2 ngày ở đây, không đến ngày thứ 2 thôi, là da rẻ rồi mắt em cũng sáng hơn ấy, hồng hào hơn, môi nó còn có màu ấy chị. Chứ còn trước em phải kiểu có màu môi bằng cách là bôi son thì mới có màu môi được, kiểu vậy. Cho nên là thầy cũng không hề chạm vào người em, cũng không uống thuốc, không gì cả, cũng ăn bình thường thôi, cũng không ăn chay, không gì cả, ăn như bình thường. Thì đó, bằng cách hỗ trợ của thầy thì người em nó hoàn toàn ổn hơn rất là nhiều. Công việc của em là em làm gì? Hiện em đang làm quản lý trường mầm non. Công việc có áp lực không mà khiến em sinh ra những bệnh như vậy? Công việc của em là có áp lực, tại vì đây cũng là những trường mà đem phương pháp mới về tỉnh ấy, cho nên là nhiều phụ huynh họ cũng không có biết về phương pháp này. Cho nên là hiện nay em đang phải cùng với cả các cô nỗ lực để mà cho phụ huynh hiểu một cái phương pháp giáo dục mà nó ấm áp hơn, yêu thương hơn mà nó vẫn hiệu quả, kiểu hơn kiểu cũ ấy, cho nó khá là chứ em cũng có rất nhiều đối tượng là con lai hoặc là con người nước ngoài nữa, cho nên cũng có nhiều hệ khác nhau. Có phải vì thế mà em cảm thấy áp lực và bệnh trong người hay sao, là có cái gì khác? Lúc mà thầy chữa cho em thầy nói là ban đầu thì em cũng nghĩ rằng là thể trạng em yếu đi là do em làm việc quá sức, hoặc là do em ăn uống không đủ, hoặc là không vận động ấy. Tức là mình nghĩ về những cái thứ rất cơ bản của cuộc sống, thì là thiếu vận động này, thiếu ăn này, thiếu uống cái nguồn dinh dưỡng tốt này, kiểu như vậy. Nhưng mà khi đến với thầy bảo rằng là em có một cái gọi là vật thể khác, nó vào người mình, nó khiến người mình nó hàn đi, lạnh đi. Và đúng là thầy nhìn em một chút thôi, thầy đã nói rằng là có phải là con đang đeo ba tất khi đi ngủ hay không, hoặc là có phải là phải đắp mấy chăn kiểu như vậy. Thì thầy mô tả rất là nhanh tình trạng của em mà em không hề nói gì hết. Thì thực ra thì trước đấy em cũng tin vào những cái dạng năng lượng ấy, nhưng mà chưa có duyên gặp được một cái người nào mà thầy hỗ trợ mình được ấy. Nhưng mà thực sự là khi mà thầy làm xong ấy, em thấy rất là nhẹ nhõm trong người, và người ấm hẳn luôn, ấm lắm. Chứ trước cái thời tiết này bây giờ 20 độ đúng không, em phải đeo 2 tất là ít, chứ còn đại Hàn thì em phải đeo tận 3 tất, rồi thảm nhiệt, xung quanh rất là nhiều nhiệt mà cũng không ăn thua đấy. Nhưng mà về đây chẳng hạn là em có thể thả tất này, tay thoải mái này, mặc ít đồ. Còn cái trầm cảm mà em kể với chị là em đã từng bị trầm cảm như thế nào, thầy có hiểu về điều đó đúng không? Vâng. Ở trong cái ngày thứ 2 mà khi em đến cái buổi tối mọi người ngồi với nhau ấy, thì thầy phát hiện ra một điều rằng là em đã từng có con và có dấu hiệu trầm cảm sau khi mà có con ấy. Thế nên em cũng không nói với thầy rằng em bị sảy thai hay không, nhưng mà đúng là em từng có con như thế, kiểu như vậy. Thì đúng là những cái thể trạng sức khỏe nó rất là tệ sau khi mà em bị sảy, và nó càng ngày nó càng tệ hơn ấy. Kiểu như là em thiếu tập trung này, em thiếu nỗ lực trong công việc ấy, thiếu nỗ lực trong việc mình làm ấy, kiểu chán chường đấy. Thì cái tình trạng này thì em nghĩ là do sức khỏe mình yếu thì bị như vậy, tức là mình quy về những cái thứ đấy. Nhưng bây giờ thì em thấy yêu đời hơn, kiểu vậy, có thể ăn uống cả ngày ở đây mà không thấy no. Thực ra có no nhưng mà vẫn muốn ăn ấy. Ôi cái này ngon nhiều. Con ăn ít không tí nó không ngủ được. 9 rưỡi rồi. 9 giờ là không ăn nữa, biết chưa? Ngon quá. Ngon. Đêm thèm mãi không dừng được chị ạ. Không mồm lại. Mai ăn. Các bạn vừa lắng nghe những chia sẻ từ vợ chồng chị Hương. Những hình ảnh tích cực của chị ấy trong quá trình được hỗ trợ thật làm cho chúng ta cảm thấy tràn đầy năng lượng. Thông qua câu chuyện lần này, chúng tôi mong muốn gửi gắm đến quý vị một góc nhìn mới về những căn bệnh lạ và những thông điệp chuyển tâm khỏi bệnh. Góc nhìn nằm ngoài những gì mà y học và khoa học thế giới đang tìm kiếm.
Vậy bạn có suy nghĩ gì về trường hợp trong video vừa rồi? Mặc dù chưa phải là đại trà, nhưng kết quả tích cực đạt được cũng mở ra cho chúng ta nhiều suy nghĩ xung quanh vấn đề này. Chúng tôi hầu mong các nhà khoa học, y học, nhân chủng học sẽ đưa ra nhận định và có nghiên cứu về việc này để giúp cho con người tìm được phương pháp phục hồi mới trong tương lai. Và bây giờ, xin mời các bạn cùng tham gia bình luận bên dưới video để chia sẻ các ý kiến của các bạn nhé!